Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món tráng miệng làm từ rau câu, vừa ngon vừa đẹp. Cách làm thì vô cùng đơn giản, nguyên liệu thì rất là dễ tìm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món tráng miệng rau câu này, trước tiên Hana cho vào son 1,5 lít nước. Phần rau câu mình sử dụng 15g bột rau câu dẻo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm rau câu giòn thì mình sử dụng một gói 25g. Mình sẽ khuấy đều và để khoảng 1 tiếng cho rau câu nở. Trước khi mở lửa, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều xong rau câu. Sau đó mình sẽ đậy nắp lại và nấu cho tới khi rau câu gần sôi. Thỉnh thoảng mình sẽ mở nắp ra để khuấy đều rau câu, tránh bị khét ở đáy. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để rau câu gần sôi thì mình dỡ nắp. Mình đừng có để rau câu sôi quá mà bị tràn ra ngoài. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình hớt bọt. Thêm vào 250g đường cát, 2/3 muỗng canh chiết xuất vani. Mình khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Tiếp theo, mình sẽ pha màu trắng. Hana sử dụng 600ml nước rau câu nóng. Mình cho vào một cái son nhỏ. Thêm vào 200ml nước cốt dừa, 200ml kem sữa tươi. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có kem sữa tươi thì mình sử dụng hoàn toàn nước cốt dừa cũng được. Khuấy đều và nấu sôi trở lại. Mình đừng có đun sôi quá mà phần rau câu này bị lợn cợn. Sử dụng một cái khuôn nhỏ. Mình sẽ múc khoảng 500ml nước rau câu trắng cho vào khuôn. Để rau câu cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Sau 1 tiếng, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ dụng cụ nào mà mình có để bào rau câu thành từng lát mỏng. Đồ bào này Hana mua trong shop Việt Nam. Hana cũng không biết gọi nó là gì. Kế tiếp, mình sẽ đun nóng 600ml nước rau câu trong một cái son nhỏ. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt. Thêm vào 150ml nước trái cây. Phần nước này cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế bằng nước cam cũng được. Khuấy đều và đun sôi trở lại. Mình đun sôi kỹ như vậy thì rau câu mình sẽ rất là ít ra nước. Sau khi rau câu sôi thì mình tắt bếp, nhắc rau câu ra ngoài. Mình khuấy thêm khoảng 5 phút nữa cho rau câu nguội bớt. Thì mình cho hết phần rau câu bào lát vào khuấy đều. Nếu mình cho rau câu lát vào, rau câu còn nóng quá thì phần rau câu này rất dễ bị chảy nước và bị gãy không đẹp. Mình sẽ đợi cho rau câu nguội và đông đặc lại hoàn toàn. Sau khi phần rau câu này đã đông đặc lại hoàn toàn thì mình dùng một cái nĩa xăm đều lên rau câu, giúp cho rau câu không bị tách lớp. Đun nóng phần rau câu trắng và lượt qua rây cho thật là mịn trước khi cho vào khuôn. Sau đó mình cũng để cho phần rau câu này thật là nguội và đông đặc lại hoàn toàn. Cuối cùng, để làm lớp màu vàng, Hana sử dụng 200g xôi chín cắt nhỏ. Thêm vào 1/2 chén nước trái cây. Mình sẽ đem xay cho thật là nhuyễn. Đun nóng phần rau câu trong còn lại. Mình sẽ cho hỗn hợp xôi xay nhuyễn vào. Khuấy đều. Phần xôi này trước khi cho vào, nếu mà bị xơ thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ lọc qua rây cho thật là mịn. Mình sẽ khuấy đều và đun sôi trở lại. Khuôn rau câu sau khi đông đặc lại hoàn toàn, mình cũng dùng nĩa xăm đều. Cho từ từ phần rau câu sôi vào và mình sẽ để cho rau câu thật nguội. Sau đó cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn.
Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích xoài, mình có thể thay bất cứ nguyên liệu trái cây nào mà mình thích. Chỉ đơn giản là Hana muốn gợi ý cho cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu rau câu mới, không nhất thiết sử dụng trái cây giống như Hana đang làm. Hy vọng những gì Hana chia sẻ giúp ích một phần nào cho cô bác, anh chị và các bạn trong việc nấu nướng. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.